Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Cơm chiên trứng là một món hầu như ai cũng đều yêu thích và quen thuộc với rất nhiều gia đình. Nhưng mà để nấu cơm, làm sao khi chiên xong hạt cơm khô rồi từng hạt, nhưng mà không khô cứng, ăn vẫn mềm dẻo, thì không phải ai cũng biết cách làm này. Đặc biệt hôm nay, Hana chia sẻ thêm cách áp chảo cơm sao cho có mùi vị đặc trưng của món cơm chiên Trung Hoa. Đối với cơm chiên, gạo ngon nhất để sử dụng là gạo thơm hạt dài. Gạo hạt ngắn thì rất là giàu tinh bột, nấu mềm và dễ bị dính. Hana lấy 500g gạo vo thật là sạch để ráo nước, sau đó cho vào nồi, thêm vào 500ml nước. Tỷ lệ gạo và nước là 1:1. Mình cũng nấu giống như nấu cơm mỗi ngày. Sau khi cơm chín, mình sẽ xới đều, không đậy nắp và để cho thật là nguội. Nguyên liệu làm món cơm chiên hôm nay Hana sử dụng 450g cơm. Phần cơm còn dư mình sẽ cất vào tủ đông để dành làm sau. 60g tôm lọc vỏ, bỏ chỉ đen, sau đó cắt hạt lựu. 20g cà rốt, mình cũng thái hạt lựu. 30g đậu Hà Lan. 50g xá xíu, mình cũng cắt hạt lựu. Cách làm xá xíu Hana chia sẻ rồi, Hana có để đường link trong phần mô tả. 35g nấm đông cô, 2 muỗng canh hành lá sắc nhỏ và 3 cái trứng lớn. Mình sẽ cho trứng vào tô, đánh tan và để sang một bên. Phần nấm đông cô, nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng nấm khô thì mình sẽ lấy 6g. Rửa sạch và ngâm nước khoảng 2 tiếng cho mềm. Tiếp theo mình sẽ đun một ít nước sôi. Sau khi nước sôi thì cho hết phần cà rốt và phần đậu vào. Mình sẽ khuấy đều và nấu khoảng 3 phút. Sau 3 phút thì mình vớt ra để ráo. Để tạo hương vị áp chảo cho món ăn thì mình sẽ đun nóng chảo. Cho tới khi bốc khói thì cho 2 muỗng canh dầu ăn vào tráng đều chảo. Vì Hana sử dụng chảo không dính nên mình không thể đun nóng chảo trước khi cho dầu. Mình sẽ cho 2 muỗng canh dầu ăn vào chảo. Nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng chảo gang để chiên cơm thì sẽ có hương vị áp chảo đặc trưng của nhà hàng. Khi dầu nóng, cho phần xá xíu và nấm vào. Mình sẽ xào cho đến khi có mùi thơm. Sau đó mình sẽ cho tôm vào xào chín và thêm cà rốt, đậu Hà Lan vào đảo thêm 1 phút nữa thì mình tắt bếp và cho ra dĩa để sang một bên. Cho chảo trở lại bếp, mình cũng cho 2 muỗng canh dầu ăn vào đun nóng. Dầu nóng, cho hết số trứng vào, khuấy trứng ở lửa vừa, cho tới khi phần trứng này gần chín hết thì cho cơm vào đảo đều. Ngoài tác dụng là làm cho món ăn thơm ngon hơn, thì tác dụng chính của trứng là giúp cho các hạt cơm không bị dính chum lại. Mình sẽ xào cơm và trứng ở lửa vừa và nhỏ khoảng 5 phút, cho tới khi hạt cơm khô và hơi săn lại. Để cơm có màu sắc bắt mắt hơn thì Hana thêm vào 1/2 muỗng cà phê dầu màu điều. Đảo cơm khoảng 30 giây để cho cơm lên đều màu.
Nêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, một chút xíu đường cát, đường giúp cho cơm được điều vị ngon hơn, và 1,5 muỗng canh nước tương loại nhạt. Mình sẽ đảo đều khoảng 1 phút để cho phần gia vị được tan hết. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ khi nêm gia vị vào thì phần cơm phải được xào săn lại. Vì nếu mình cho sớm quá thì phần gia vị này làm cơm ra nước và hạt cơm không được rời rạc. Cuối cùng, mình sẽ cho hết phần nguyên liệu mình xào lúc nãy vào. Thêm vào 1/8 muỗng cà phê tiêu trắng xay, 2 muỗng canh hành lá sắc nhỏ. Xào thêm vài lần nữa thì mình tắt bếp. Và đây là phần cơm chiên Dương Châu Hana vừa làm xong. Hạt cơm thì rời rạc nhau, không bị dính chùm lại. Hương vị thì thật là thơm ngon, màu sắc cũng rất là bắt mắt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm giống như những gì Hana chia sẻ, thì mình có một món cơm chiên Dương Châu rất là ngon, có mùi vị áp chảo đặc trưng. Hạt cơm sau khi chiên khô nhưng mà không có cứng. Hương vị thì đậm đà. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn.